Anh còn hồng không vậy? Trời ơi, tôi 30 tuổi rồi mà may là tôi chưa chồng thì chắc là vẫn còn hồng anh em ạ. Nhưng mà quan trọng gì mấy cái vấn đề đấy, quan trọng nha là dù hồng hay là thâm hay là tái bò đi chăng nữa mà bán quần đẹp cho anh em là được, đúng không anh em? Mà anh em nhìn này, hôm nay về cho anh em nhá một con quần sạc jean nha, mà phải nói với anh em nhá, form ở trên đầu gối cực kỳ đẹp luôn. Mà anh em nhìn chất phải denim pha cotton này nhá, mặc thì rất là dày chịu mà được cái là xài rất là bền. Hồi xưa mà anh em đi ra ngoài anh em kiếm mấy con quần jean sọt như thế này giá rất là mắc luôn á. Nhưng mà hôm nay có Lâm Anh ở đây rồi nên anh em đừng có lo gì hết nha. Chỉ cần mặc đẹp thôi và ngồi ở nhà chờ thôi, bấm ngay vào giỏ hàng về tới tay cho anh em liền. Con này thì cực kỳ dễ phối đồ luôn, thế nên phải nhanh tay bấm ngay vào giỏ hàng nhá. Em mọc râu à? Anh bị điên à? Em là con gái làm sao mà có râu được? Rõ ràng là em mọc râu mà tối qua anh say anh hôn em thấy rát rát mà. Anh không tin em thì vào trong thử lại.